động của nó hơi nó hơi ướt đó, cảm kiểu nó chỉ cần thở nhẹ cái nó rơi bố làm bằng thể nó hơi ướt đó, thở ra nó hơi bố đấy đấy. Ngọc ấy mai mấy đứa kia mà để anh Ngọc ấy làm điên nữa. Trời ơi. Năm. Yên tâm, với trình độ thượng thừa của em thì nó không là cái gì cả, nhưng mà vẫn muốn để cho anh em biết mình đã phải vất vả như nào.
rút nữa rồi đấy, phải giật đâu. Biến kiểu này mệt quá. Đâu nó bung từ phút thứ 2,5 rồi. Cũng chỉ dám than thở như vậy cho nó đỡ ấm ức thôi anh Long nhỉ. Vẫn phải ngoáy chết thôi.